Welcome to another biology class. Okay, biology. Today we're going to do the cell as the basis of life and particularly viruses. Okay, này là phần viruses and then the structure and function of the cell membrane, cấu trúc và chức năng của cái màng tế bào, and transport across membrane. Okay, cái chuyện mà di chuyển qua lại trong màng tế bào á và ngoài màng tế bào, xuyên qua màng tế bào. About cellular structures and their specific functions, cái cấu trúc tế bào, những cấu trúc của tế bào và cái chức năng cụ thể của chúng. Thì những bữa trước mình có nói sơ rồi. I think we did talk about cellular structures and their specific functions before. We did. But we need to go in details too. So this is all for today, okay? We do cell cycle and cell division later. Cái phần mà về chu trình tế bào và sự phân chia tế bào để lần sau. Okay. Now, let's do the viruses first. Maybe I can just remove this thing. There you go. Will be much better. Is it okay? Yep. Just to expose my microphone a bit better. But we'll see. Yeah, it's good. Okay, virus. First thing you have to understand what virus is. It's not considered as a living thing. Nó không được coi như một vật thể sống đâu nha. It's not a living thing because why? To be considered as a living thing, you have to have many criteria. You have to meet many criteria. Nó phải đạt được, nó phải đáp ứng được những cái criteria như thế nào mới được gọi là vật thể sống. To meet these criteria, to be called or to be considered a living thing. Làm thế nào được gọi là vật thể sống nè? To be considered a living thing, you have to meet these criteria. First, the creature must, cái con sinh vật đó, the creature must be able to reproduce. Nhưng mà nha, reproduce. Nó phải sinh sản được, nó mới có khả năng, nó phải sinh sản được nha, đó là một trong điều kiện. That's one of the criteria. It has to be able to reproduce. It has to be able to move. Nó phải di chuyển được. It has to be able to move. And what else? Nó còn gì nữa sao? Say it. What? Respirate, no. Nó phải trao đổi chất được môi trường bên ngoài. It has to be able to, must be able to exchange materials or exchange nutrients or chemical or substances. Trao đổi những cái chất này nọ với lại bên ngoài. Exchange substances with the outside environment. Okay. What else then? Do you remember?
at least in extreme material. So you see, the rock, một cục đá nha, a rock, they do not exchange material with anything else. They stay in one place, they do not move by themselves. Nhớ là phải move by themselves đó nha. By itself. Nó có thể mà tự di chuyển được, chứ không phải là tự nhiên cái đứa nào khác nó cầm hòn đá ném nên mình coi nó là vật thể sống đâu. Has to live, have to move by itself to reproduce. What else then? Còn gì không ta? Yes. Well, communicate. Sometimes it doesn't communicate. Like a tree, for example, it doesn't move, right? Cái cây đâu di chuyển đâu. But the tree exchange material and nutrients with outside environment, so it is a living thing. What else then? I don't think there's anything else we should meet. Yeah. But you have to be able to reproduce. Right. Okay. So for virus, why it's not considered as a living thing? Tại sao virus không được tính như là vật thể sống? Simply because it cannot reproduce on its own. Because it cannot reproduce. Should be saying cannot reproduce on its own. Nó không tự sinh sản được, nó phải mượn cái bộ máy sinh sản của những cái gì đó khác. They must utilize or use the apparatus of living cells in order to make new viruses. Nó phải mượn cái bộ máy của cái tế bào sống để mà nó làm ra những cái con virus khác. In order to make new viruses, you have to do this. Otherwise, the virus will die. Nó không có con vật thể chủ thì là nó sẽ chết. So, apparatus of living cell equal to the host cell. Tế bào vật chủ, host cell. Otherwise, they will die. So, viruses are often very small. Very small. Much smaller than cells. So why are they not able to reproduce? Tại sao nó không sinh sản nổi? Đơn giản là một điều là bởi vì sao? Nó không hề có cái cỗ máy, nó không hề có bào quang gì đó. No organelles. So no cell organelles. No cell-like organelles. Nó không có cái bào quang nào giống trong tế bào cả. No cell-like organelles. So what do they have? They normally have something like this. Một lớp vỏ protein. They normally have something called protein capsid. Lớp vỏ protein. Protein capsids around it. Tại sao nó phải có cái lớp vỏ này? Để mình có đánh lừa cái hệ miễn nhiễm, để mà không có tiêu diệt nó. So the protein capsids protects the virus
and helped it to evade lảng tránh, evade the immune system of the host creature. Nó giúp nó lảng tránh được cái hệ thống không miễn nhiễm của cái con vật thể mà chứa nó. How to evade the immune system of the host creature. So what's inside? So inside of that you have either DNA or RNA. Nó không DNA thì nó RNA thôi. Either DNA or RNA. Strain or strings that contain a small fragment to transmit, of course, to transmit viral genetic material. Nó chứa một cái đoạn nhỏ thôi nha, just a small fragment to transmit viral genetic material. You know the word viral is an adjective of virus, right? Tính từ của chữ virus này. To transmit viral genetic material, để mà nó vận chuyển, nó chuyển cái vật chất di truyền của con virus này. To transmit viral genetic material to the host. Chuyển đến đâu? Đến vật thể mà nó vật chủ. To the host. Nếu mà cái con DNA, nếu mà cái con virus nó có DNA thì nó gọi là virus bình thường. Nếu mà nó có RNA nó sẽ gọi là retrovirus. If the virus contains RNA, it is considered as a retrovirus. You know what retro mean? Retro là ngược lại. So it means reverse. Retro means reverse. Đảo ngược lại. Or the opposite. Because why? From the RNA, it will, when inside the host cell, it will make DNA. So the opposite way, right? Khi mà nó thâm nhập vào cái con vật chủ, từ cái RNA của nó sẽ dùng bộ máy của tế bào chủ để tạo ra được cái DNA mà mang tính bổ sung. Đó là một cái điều ngược lại đối với lại cái chuyện mà sao mã. That's the opposite of transcription. So that's why we call them retrovirus. Anyway, next one. They do have legs or the components to help them attach to the cell. Nó có những cái thành phần khác để giúp nó có thể tiếp cận và đính vào cái tế bào vật chủ. Other components to help attaching the virus to the host. Nó attach, kết nối cái con virus này với vật chủ.
So it cannot get out. Once the virus is there, it's there. Một khi con virus nó dính vào đó thì mình không đi đâu được đâu. Bám vô xong nó truyền cái... Chính xác, nó bám như nó chích vô thôi. So basically, the virus when it gets to the cell, it will inject the genetic materials upon attaching. Khi mà attaching thì sao? Upon attaching the virus inject tiêm vào, chích vào, inject its genetic material into host. Now, sau khi đã bám vào, upon attaching, the virus inject its genetic material into host. Okay? And what happened to the virus after that? It dies. Nó chỉ cần làm một nhiệm vụ duy nhất, đó là chích cái vật chất di truyền vô cái tế bào chủ thôi. Còn lại mấy cái protein capsid và các thứ nó không còn quan trọng nữa, nó có thể chết nằm đó, chẳng ai quan tâm. The virus injects the genetic material into the host. Then it can hijack. Giống như là hijack là cướp, mà cướp máy bay vậy đó. It can hijack, cướp lấy, can hijack the host cells. It can hijack the host cells. Hijack the host cells, apparatus, cái cỗ máy của tế bào, to make millions of new viruses. Sau đó nó có thể cướp được cái bộ máy của tế bào để mà tạo ra hàng triệu tế bào mới. Khi mà cái tế bào chủ nó không còn mà thực hiện được cái chức năng mà giúp cái con virus này nó sinh sản nữa, tế bào chủ nó sẽ vỡ ra. Thì nó cũng bể luôn. Nó giống như là mượn đỡ xong chừng nào mà nó hết làm xong nhiệm vụ rồi, làm xong được cái nhiệm vụ thì nó bể tan nát luôn, chết thôi. So if the whole cell no longer helps the virus to survive anymore, the whole cell will burst, will die. When ready, they will be released. When ready, they will be released to the environment. To infect, nhiễm vào, to infect other cells. Khi mà sẵn sàng, chúng sẽ được thả vào môi trường để mà nó nhiễm vào những cái tế bào mới, to infect other cells, những tế bào khác. So you have to understand something. In the environment, the virus cannot survive for long. Trong môi trường thực sự là con virus không tồn tại lâu được. Và nó bắt buộc là nó phải infect, nó bắt buộc nó phải cướp cái con vật chủ nào đó để mà nó có thể tiếp tục có sinh con, nó tồn tại. Chứ vốn bản thân một con virus không tồn tại lâu được.
Normally, a virus cannot survive long in the environment. Without any host cells. Thus, or therefore, it must infect cells. It must infect cells. A cell, một con hay một tế bào thôi. It must infect a cell to make copies of it. Để tạo những phiên bản mà sao chép của nó, to make copies of it. Mà đương nhiên là con virus đó nó chích xong nó chết này. Nhưng mà cái con tế bào chủ nó sẽ tiếp tục nó tạo ra hàng triệu virus khác. So after injecting into the host cell, the original virus will die. It will die. But millions of other viruses will be created. So it continues on, you know. Đó là lý do tại sao người ta có cái chữ viral, có nghĩa là lan rộng á. That's why we call the word viral. It spread very fast. So the word viral is an adjective. That means it spread very fast. Nó lan ra rất là nhanh luôn. It's very fast. Or viral also means belongs to viruses. Belong to virus. Okay, it's viral. Anyway, nó có hai cái chương trình liên quan con virus. There is two circles related to the virus, which is nó có hai cái chương trình đó. The one is lysogenic cycle, and another one is lytic cycle. So there are two cycles to do with a virus. It's called Lithogenic cycle and lytic cycle. So basically, if it can use the cell, if the cell is still useful for the virus, the cell will undergo Lithogenic cycle. Nếu mà cái tế bào nó vẫn còn hữu ích với con virus để mà nó giúp sinh sản thêm virus, thì cái tế bào nó sẽ trải qua cái gọi là Lithogenic cycle hoặc Lysogenic cycle. Một khi tế bào á, nó chuẩn bị nó bể tung ra thì nó phải trải qua cái lytic cycle, nó bể tung ra nó chết luôn, mà nó thải một đống virus ra một trường bên ngoài. So the infected cell, or we can call them host cell, tế bào chủ. The infected cell will undergo lysogenic cycle, and it creates a lot of or many infected cells. Via or through its own cell division, through its cell division.
Không có cái cell division, phân chia tế bào. Không có phân chia tế bào của cái tế bào chủ thì đương nhiên tế bào chủ nó cũng phải lớn lên, nó cũng phải sinh trưởng, đúng không ạ? Thì cái con virus nó chưa muốn làm nổ tung cái tế bào chủ, cho nên là nó cứ liên tục nó để yên cái tế bào chủ, nó cứ tạo ra thêm nhiều tế bào nhỏ hơn, mà đương nhiên trong mấy tế bào nhỏ hơn có virus rồi. The infected cell will undergo lysogenic cycle and it's create many infected cells through cell divisions. So of course the host cell has its own cell division, and the host cell will create many small daughter cells. You know, cái tế bào chủ sẽ tạo rất là nhiều tế bào con gái, con trai này, many small daughter cells. Of course, those smaller cells, those cells will contain a virus as well, but they are still alive. Mà chúng vẫn sống. Một khi mà cái tế bào nó không còn có khả năng sinh sản nữa, once the host cells or host cells, một khi những cái tế bào chủ hoặc tế bào chủ của the host cell cannot reproduce anymore, it burst, nó nổ tung rồi, nó bể tung rồi. It burst and releases millions, hàng triệu hoặc hàng tỷ tụi em, millions or billions, up to you, releases millions of viruses into the environment. So other cells can get infected. Cái cách của nó đó, this is the way that the virus can reproduce. Nó giống như là nó mượn đỡ tế bào chủ để nó tạo ra nhiều con, tế bào con của nó, và đương nhiên tế bào con dính hết rồi. Một khi mấy tế bào con đó nó sẽ phân chia, nhưng mà đến một lúc nào đó cái tế bào con nó sẽ nổ tung, xong rồi nó thải virus ra khắp mọi nơi để mà nó tiếp tục nó infect những tế bào khác. Thì đâu sống hoài đâu, không ở trong Lithogenic Cycle hoài đâu nha. You cannot live in the host cell, the infected cell cannot be under Lithogenic Cycle forever. It has to undergo lytic cycle or lytic cycle. It has to undergo lytic cycle later. You cannot live forever. You cannot be under lysogenic cycle forever. Không thể ở hoài trong cái chương trình lysogenic này hoài được không? So you know the word gen means to create, tạo thành nè. Lysis means break down, phá hủy. Lithogenic cycle means like it will create a death later. Nó sẽ tạo ra cái chết của tế bào sau đó, but not dead yet, nhưng mà chưa chết. But lytic cycle means they die at this cycle. Tức là nó sẽ chết ở cái cycle này, nhưng mà cái cycle này nó chỉ là chưa tới lúc chết, sắp sửa thôi. That's what the name means. About to break down. But this one is break down. Okay, so let me just draw for you. You understand it. So once the cell has been infected,
with a virus. Đầu tiên, once the whole cell will be infected with a virus, and then what happens next? The DNA will go inside. Nucleus. Cái DNA cái RNA con virus đi vô trong cái nucleus và nó mượn đỡ cái bào chủ để mà nó sinh sản. They will go into the nucleus of the host cell. Let me make it easier. Okay, so they inject the materials and then viral DNA will mix with the host DNA. Viral genetic material. Basically, it just borrow the transcription and translation of the whole cell. Nó mượn đỡ cái quá trình sao mã dịch mã nó tế bào chủ thôi. Gets into nucleus. So transcription and translation happens. Sao mã và dịch mã diễn ra. Transcription and translation happen. Dịch mã happens. So of course a lot of the parts of the virus will be created. Đương nhiên sau mã dịch mã nó tạo ra rất là nhiều cái vỏ protein của cái con này, xong nó tạo ra một hàng triệu con. So after that, so a lot of viruses can be created. I'm starting to write Chinese letter now. nhìn giống Chinese letter. Nhìn giống như ký tự tiếng Trung Quốc nha. Anyway, so after transcription and translation, many new viruses can be created. But then cell cycle happens. Sau đó thì cái tế bào nó vẫn phải đương nhiên nó phải sống thôi, nó vẫn phải trải qua cái cell division, phân chia tế bào bình thường. The whole cell will have to undergo cell division anyway. So cell division happen. Phân chia tế bào nó diễn ra. Happens. So what do we have? We have many other cells. Rất nhiều tế bào nhỏ hơn. So we have many other cells with virus inside, of course. Many are smaller cells, and of course this is called Lithogenic Cycle. Cái này nó gọi là chu trình mã Lithogenic. Và đương nhiên là mấy cái tế bào nhỏ hơn này nó transcription, translation, nó tiếp tục nó phân chia nhau. So of course the smaller cells will continue to undergo transcription, translation, and then cell cycle, cell division. So this is called Lithogenic Cycle. Or Lithogenic Cycle. Okay? Mà nó bể ra cái tế bào nhỏ nó cũng bể. Chết luôn.
nó bể luôn, nó không còn cái nào nó chết luôn. So if one day, một ngày nào đó, if one day, if one of these cells has enough and it cannot reproduce anymore, it breaks. If cell cannot divide anymore, hoặc là sao? Thì có quá nhiều virus rồi, or too many viruses inside, it breaks, of course. So it breaks, and then you can see the virus get out. You see the virus get out, the cell breaks. The cell breaks. And many new viruses are released. Thế và nó break ra thành nhiều virus, hoặc là nhiều virus khác được thải ra môi trường bên ngoài. And of course, it will infect new host cell. Nó sẽ infect những cái tế bào mới, infect new host cell, and then the host cell, the viral genetic material gets the nucleus and things like that. You know, nó tạo một cái chu trình mới, and then transcription, translation, then go on this way, and then you know, this is called lytic cycle. Cái này là quá trình mà gọi là nó sẽ dẫn đến cái chết, breakdown của tế bào. This one is a cycle that will lead to the breakdown of the cell, lytic. This one is a cycle that leads to eventual death. It will start to die but not die yet. Nó sẽ bắt đầu, nó sẽ sản sinh ra cái sự breakdown nhưng mà chưa chết, chưa có breakdown. This one is like starting to break down, it's not dying yet, because you still see there are new cells being created, right? Nó vẫn có những tế bào mới được tạo thành. Okay, any question? No. Try to speak louder, please. Cái lít thì nó là phải có đủ hết hai cái đó thì chỉ còn có một. Say again? Cái lít thì nó là mình phải có đủ hết hai cái No, đó thì nó one of those things is fine. You just need to meet one of those criteria to be called a living thing, okay? Like for example, a plant cell doesn't move. Tức là thực vật đâu di chuyển đâu. They don't move, but they can reproduce, yes. They can exchange material with the outside environment, yes. Sorry? Virus, of course, they move a lot, but the problem is they cannot reproduce by itself, by its own. Cái này là cái điều quan trọng nhất luôn á. This is the most important thing. It has to be able to reproduce. Cái này là quan trọng nhất luôn á. This is the most important. You must be able to reproduce, okay? And exchange material with the outside environment. Cái quan trọng nhất nó có thể sinh sản được không? And then exchange material with the outside environment. Moving, I think it's just optional. Cái chuyện di chuyển được hay không chỉ là optional, chỉ là phụ thêm thôi. Okay, you understand this cycle? Okay, let's start from here. Lúc nào cũng bắt đầu từ chỗ này nha. Start from here. Virus inject. Genetic
material into the cell. Đó. Còn virus nó chích cái vật chất di truyền của nó vào trong tế bào để inject genetic materials into cell. That's the first thing you should start with. Okay. And then the viral genetic material get into nucleus. Đi vô cái hạt nhân nguyên tử. And then transcription and translation happens in the whole cell. Sau mã dịch lại diễn ra trong tế bào chủ. Okay. And then the whole cell will create millions or many new viruses are created using the host cell. So it means that you use the ribosome, you use like the nucleus, you use the DNA polymerases, the enzymes and everything else in the cell. Nó xài tất cả bộ máy trong tế bào luôn á, bao gồm ribosome nè, nucleus nè, mấy cái enzyme nè, tất cả mọi thứ để nó tạo ra nguyên đống này luôn. It's used a lot of things to create new viruses. And then when the cell normally divide or cell division happens, khi mà tế bào nó bình thường nó phân chia hoặc là khi mà phân chia tế bào diễn ra, so many new cells are created. Many new cells are created, and of course, containing viruses. Đương nhiên nhiều tế bào mới được tạo ra mà nó chứa virus đương nhiên này. Of course, containing new viruses. And nó có thể tiếp tục như vậy. They can continue like this cycle, and it's called Lithogenic Cycle. Okay. Sao cái anh này con virus nó có cái điều gì tạo ra cái mối thông nằm trong nucleus? Nó tạo ra gì? Tạo ra cái con virus nó. Tại vì lúc tạo ra cái con virus đó, ý là lúc nào? Yeah. Thì nó nhờ vào cái thì nó lúc mà nó chích vào cái nucleus nó hợp với lại cái chromosome, cái DNA của con chủ luôn rồi. So when it gets into the materials, get into the nucleus, it combines with the host cell DNA already. It combines, nó kết hợp, it combines with the host cell DNA already. So it will force the host cell to only produce the virus. Nó sẽ bắt buộc là cái host cell nó chỉ có thể tạo ra virus mới được thôi. Nhưng mà đương nhiên cái host cell vẫn phải sống nhé. The host cell can have to survive as well. So the cell division happens and create new cells. Nhưng mà đến một lúc nào đó, cái host cell nó không thể thực hiện chức năng bình thường nữa, nó sẽ chết. So when the host cell cannot perform its normal function anymore, it dies. So it will go to this one. Nó không thể nào divide được nữa. Too many viruses inside, it will go into lytic cycle, okay? And then the cell will break down and many new viruses are released. Đóng ra môi trường. And new viruses will infect new host cells, and this cycle continues, you know. Và cái cycle này nó continue, it's called lytic cycle. Hai cái cycle này bắt buộc là nó phải đi kèm với nhau nha. These two must be together, okay? Okay, you should start from here. Nên bắt đầu cái chỗ này. You should start from here. This should be step 1. Should be step 1 here. And then should be step 2. This should be step 2, and then transcription translation. This should be step 3. And then cell division happens. This should be step 4. Nó cycle mà đương nhiên là
Step 4 and then come back to here. Should be step 5. Okay, let's say 5 steps, okay? Coi như là 5 bước đi. Okay, any question? It's like most viruses are like this. Phần đông của virus nó sẽ làm như thế này. Nó bắt buộc là nó phải nhiễm vô một cái tế bào chủ nào đó để nó sống, để tiếp tục nó sinh sản. They have to be able to infect new whole cell to survive. Some cells survive, yes. Một số tế bào nó có khả năng tự nhiên để mà nó kháng lại. Some cells they have a natural ability to resist, kháng lại, to resist viral infection, chống lại cái sự viral infection. But those are rare, you know, hiếm lắm. So let's say in the winter time we often have something called flu, right? Mùa đông rất là dễ bị flu luôn. Flu is caused by viruses. Tải lượng virus nó tăng trong không khí là do cái gì? Là do là nhiệt độ thấp. Hệ miễn nhiễm nó bị yếu đi. Lạnh, con người ta cái hệ miễn nhiễm bị yếu đi, thì là cái khả năng của tế bào để nó kháng lại cái sự nhiễm virus nó giảm xuống. Cho nên là nhiều tế bào bị nhiễm, và nhiều tế bào nhiễm thì nó sẽ trải qua lytic cycle thôi. Rồi nó phóng tất cả một đống nữa là làm cho cái tải lượng virus tăng lên. So I was trying to explain, like in the winter time, why is the amount of virus increases so much? It's simply because when it's cold, the body immune system, it's weakened. Nó bị weakened, nó bị làm cho yếu đi, it's weakened, and cells get infected a lot. Rất nhiều tế bào bị infected. So of course they will undergo Lithogenic cycle and eventually cuối cùng là lytic cycle or lytic cycle. So many cells dies and so many new viruses are released to the environment. Rất nhiều virus bị thải môi trường. That's why in the winter time or when it rains a lot, khi mưa rất nhiều hoặc là trời lạnh, the amount of viruses in the air, it's a lot. But why? When it's sunny, tại sao khi trời nắng? Why when it's sunny, everyone is more healthy? Tại sao khi trời nắng vừa đủ mọi người lại khỏe mạnh? You know why? Think about it. Suy nghĩ. Something with a light, something with a heat. Nhiệt độ và ánh sáng. What about it? Say again? Yes, because of photosynthesis, yes, but we are human, we don't photosynthesize, okay? Con người không quang hợp nha. So, the answer is simple, okay? The virus has a protein capsule. Nó có lớp vỏ protein thì sao? When it's sunny, the temperature increases. Khi trời có ánh nắng đi thì nhiệt độ tăng lên, có chuyện xảy ra. The protein capsid can be destroyed by high temperature. Thực sự là cái vỏ protein này nó hoàn toàn có thể bị hủy diệt, hoặc là nó không thể giữ chức năng bình thường nếu mà nhiệt độ tăng lên do ánh sáng mặt trời. I told you, the viruses they cannot survive long in the environment, right? Còn virus không có thể nào sống lâu được trong môi trường. When it's sunny, they survive even less long in the environment. Khi trời nắng nó còn survive ít lâu hơn trong môi trường nữa.
Cho nên là nên mở cửa thông gió ở nhà thôi, chứ đừng có đầu tiên là nên mở cửa thông gió cho cái nhà nó thông thoáng khí, nó bay bớt ra. So you need to open your windows, let the sunlight in, hay để ánh sáng vào nhà. Any question? What time is it? Oh, 11:07, right. Oh, right. That's all what a virus is. Now let's move on to cell membrane, I think. Now, next part will be the structure and function of the cell membrane, and then transport across the membrane. I think that's all we can do today. Chắc hôm nay chỉ làm được phần đó thôi. Cell membrane, okay. Màng tế bào. So cell membrane thì đương nhiên là mình sẽ tập trung vào đâu? Cell membrane của tế bào nhân chủng. Of course, we will focus on the cell membrane of eukaryotic cells, okay? So, what does cell membrane do? It's made by two layers of phospholipid molecules, được tạo thành từ hai lớp của những cái phân tử phospholipids, and then a lot of other things. Nó còn rất nhiều thứ khác nữa nha. There's a lot of other things in there. So let's just start by what is phospholipid molecules. There are many types of phospholipids. Thật sự có nhiều cái loại mà phospholipid lắm. But let's make it simple, okay? We have phosphate groups. Nhóm phosphate group attached to C. This one attachment to O. This one is CH. This one is CH2. This one is CH2. Okay. Và đây nó hình thành liên kết ester bonds, or what's it called? Not ester. Nó là cái gì cũng mất tiêu rồi. Yeah, ester. So basically, you can see that there's a tail. Nó có thể dài, tùy ý nha. The length of this tail can be many carbons, depending on the type of phospholipids. Tùy vào cái loại của phospholipids. This tail can be very long or very short, depends, okay? Tùy. Okay, now, so
molecule like this. Looks like this. Yeah. So we have the head part. We have the head, cái phần đầu. And we have the tail. Cái đuôi, cái đầu này. Have the head and the tail. And then here, it contains something called phosphodiester bonds. Tiếng Việt là phosphodiester. It's called phosphodiester bond. Here, very strong. Thực sự nó cũng chỉ là liên kết hóa trị thôi. It's just a covalent bond, but we have a different name now because of phosphate group. Bởi vì cái nhóm này nó mới có tên gọi khác thôi. Nhưng mà bản chất nó vẫn còn covalent bond. Now, so what else do we have? The head. Do có nhóm phosphate PO4 3 trừ hay 2 trừ gì đó. Like phosphate is negative. So its phosphate is negatively charged. Nó có cái điện cực âm. So this one is hydrophilic, yêu nước. Love water. Ưa nước á. Hydrophilic, love water. Do là do cái điện cực của nó đó. So because of the charge, it makes this part polar. Cái phần mà nó phân cực. This part is polar, nó phân cực. Of course it will hydrophilic. Phần này thì sao? Do là nhiều cái mạch carbon như thế này và nó không có phân cực hay cái gì cả, nó sẽ là không phân cực. This part because of long carbon chain. This is non-polar part. Okay. So what does it mean? Non-polar part tells many long hydrocarbon many long hydrocarbon chains. So it is hydrophobic, sợ nước. So phobia means fear. Hydro means water. Đó, sợ nước. Hydrophobic, or we can call it lipophilic. Lipo means lipid, you know, fat. Philic is love. Yêu chất béo. Ưa giàu, sợ nước. Hydrophobic, fear of water, or love the fat, because they're non-polar. Okay, maybe I should take a break now. Can you take a break now, please? Sẽ hơi bị nhiều rồi. Alright, back to business. Now, so we have phospholipids. So what do we have here? We have a head part and a tail part. This is a glycerol. Or we also call them glycerin. Đấy, 3C, xong rồi 3 nhóm OH. You see, this is a glycerol part. You know, glycerol is like CC, and then OH, you know. 3C, 3OH, 3 carbon and 3 OH groups. So you should put the hydrogen in there. Đặt hydrogen vô thôi. So one glycerol and one phosphate groups, and then tails, long hydrocarbon chains. Những cái đuôi làm từ những cái chuỗi hydrocarbon rất là dài.
long hydrocarbon chains. Okay. Now, so as I've said that the tail is hydrophobic, so they hate water. So in a double layer membrane, they have to orientate this way. Trong một cái màng đôi bắt buộc là nó chỉ có cách này thôi, nó orientate kiểu này. So in a double membrane, they have to orientate that way. So you have to make it this way, like that. Why? Tại sao là như vậy? In double membrane, because why? Outside the cell, so outside and inside the cell are all watery environment. Cả bên ngoài và bên trong tế bào đều là môi trường có nước hết á. Tại bên trong tế bào có dịch tế bào. Because inside the cell we have a watery environment, outside the cell also is a watery environment. So that's why the head, which is hydrophilic, has to point outward. Đó lý do tại sao cái đầu nó ưa nước thì nó phải chĩa ra bên ngoài, and like this. You know? You okay? Cái phần nào ưa nước thì nó phải chĩa ra cái phương nào có nước. Còn cái phần nào nó ghét nước thì nó phải chỉ vô nhau chẳng hạn. So the head that hates and that will love water, they will be here because the watery environment is here. And inside the cell is also watery environment as well. Ngoài tế bào, trong tế bào nha. And here you have the tails which are hydrophobic. So they will come together like this. Nó đều là không phân cực kỹ nước cho nên nó phải chỉ vào nhau, nó cũng hấp dẫn nhau nữa. The hydrophobic parts are non-polar. They attract each other and they create a non-polar environment. Inside the cell membrane. Bên trong màng tế bào nó sẽ có cái gì? Nó sẽ có môi trường không phân cực, tức là môi trường ưa dầu á, bên trong cái màng tế bào này. But the outside and the inside the cell are watery, so you have see the heads outward, you know? Môi trường bên trong và ngoài tế bào đều là nước cả, cho nên là cái head nó phải hướng ra ngoài, like this. Make sense, right? Cái này nó dựa nó chỉ để vậy thôi, chỗ này không có cái gì hết á. There's nothing in between like this. It's just tails and tails, you know, nothing in between. And the membrane is like this. They can move, okay? Cái màng nó di chuyển được nha. The membrane can move like this. The membrane can move like this, so that's why it's very flexible. Nó rất là linh hoạt luôn á. Very flexible, linh hoạt. Nó rất là linh hoạt, they're very flexible. Và thực tế là một cái phospholipid này nó có thể nó thoáng đổi chỗ với cái này cũng được nữa. Like in reality, one phospholipid here can replace another phospholipid like this, like that. You know, nó gọi là tình trạng flip flop. Very flexible. I need to. So, phospholipids molecule can freely move and can
freely move and exchange their position in the membrane, in the cell membrane. Nó có thể di chuyển và nó thay đổi vị trí của nó trong cái màng một cách dễ dàng. Exchange the position. Like for example, this one can move here, for example, and this one can move there. This is called a flip-flop. Flip-flop movement. Sự di chuyển giống kiểu flip-flop, they can exchange the position. Thật sự lúc mà em nói á, trong kỳ thi á, thì em cứ việc mà vẽ hình ra là được. Just draw something when you're in exam room, okay? So the people will know that you understand it. Okay. Nếu mà cái tính chất của nó như vậy thì mình đoán xem là cái màng tế bào nó sẽ cho cái gì đi vô. So with this characteristic, the outside we have the head, which is polar or water loving. Polar. This one is non-polar. So what can get inside the cell membrane? Đoán xem. Cái phần ngoài của cái màng tế bào nó là polar, phân cực. Cái phần bên trong này là non-polar, không phân cực. Thì nó sẽ cho cái gì qua màng tế bào được? Yes, it will allow fat, which is, which is lipid. They can go through the non-polar part very easily. Những cái gì chất béo, they can go through the non-polar part very easily. Nó sẽ đi qua cái phần mà không phân cực rất là dễ dàng luôn. Because this is the majority of the membrane. Phần đông của cái cell membrane nó chính là cái phần non-polar. Okay. Đó là lý do tại sao em dùng kem dưỡng da mà có thành phần chất béo nó thấm vô da rất là nhanh. Vì da là tế bào da, nó có cell membrane, nó cho cái chất béo thấm vô khá là nhanh. Trong khi đó em để hột nước lên trên bề mặt da xem thấm không? Not really, right? Nó sẽ bay hơi trước khi nó kịp thấm. So that's why when you have a droplet of water, a droplet of water on your skin, it's not easily absorbed into your skin. But when you use Vaseline, you know Vaseline, right? Which is fatty, nó mang tính béo, on your skin, it can easily get absorbed in your skin because of that. Because skin cell has this structure. Tế bào skin cells, tế bào da có cấu trúc như vậy. Okay, make sense? Okay, my question is, can ions, ion có qua được không? Can ions get inside the cell easily? For example, Na plus natri, Na plus sodium ions, potassium ions, calcium ions, magnesium ions. No qua được. Because ions are polar. Nó có cộng trừ mà. Nó có phân cực. Because ions are polar, even though they can get attracted to these heads, right? Mặc dù nó có thể bị hấp dẫn với cái head này, nhưng nó không vượt qua nổi cái khúc này. Even though it can get attracted to this head, which is polar, ions cannot get through this non-polar environment easily. Đó là lý do tại sao chúng ta cần cân ion để giúp nó qua. That's why we need ion channels later, okay? Ion channel. It naturally allows
fatty, sorry, non-polar moment. It naturally allows non-polar or fatty molecules to get into the cell, to get through. Easily. Nó tự nhiên, một cách tự nhiên nó cho phép những cái phân tử mà béo hoặc là không phân cực nó đi xuyên qua một cách dễ dàng, get through easily. Thật sự nước cũng không khó lòng mà đi qua được, nó phải có một cái cổng nó gọi là aquaporin, là cái cổng mà cho nước vô. Even water you cannot get inside the cell easily. You need something called aquaporin, but that's later. Ions or other polar substances cannot get inside the cell easily. They need channels. To help that. To help with transportation. Chúng cần những cái kênh để giúp với cái sự vận chuyển này. They need channels to help with transportation. Okay. Okay, that's about it. Now, let's go deeper into it. Chúng ta đi vô sâu chi tiết. What can be found in this two layers of phospholipid molecules? And we call them bilayer. Bi là hai, bi mean two, you know? Yeah. Bilayer. So I'm just gonna draw like this. Chúng ta sẽ tìm được những cái gì ở trong đây. So what can be found inside this phospholipid membrane? We can see big things like this. Chúng ta có những cái phân tử rất là bự như vậy. These are receptors, có thể receptor hoặc là ion channel, hoặc là nói chung là tế bào cảm nhận, nó gọi là cái gọi là cái cơ quan cảm nhận, hoặc là cổng ion, kênh ion. This one can be ion channel. Ion channel allows ion to get inside hoặc là outside đó nha. You can exchange ions in or out of the cell. Inside or outside the cell. Okay. Now let's continue. Now, what else can we find? Chúng ta có một số cái phân tử nữa, đó là phân tử cholesterol. We can find cholesterol molecules in there. Nice. Thank you.
Let's just draw this way. What are these things? These are cholesterol molecules. Những cái phân tử cholesterol. So these are nhớ là cái cholesterol molecule nha, chứ không phải cholesterol mà thông thường chúng ta nghe thấy trên quảng cáo đâu. This is not something the cholesterol you hear on advertisements, okay? This is cholesterol molecule. What does it do? Tại vì cholesterol vốn bản chất nó chỉ là cái vòng giống như thôi, và nó có một cái chain ở đây, nó sẽ rất là không phân cực hay là béo, cho nên đương nhiên phải nằm ở trong đống này rồi. Cholesterol molecules, it's non-polar and it lies embedded. Bed là cái giường, lies embedded nó nằm giống như là được đính cứng cho nó luôn, không đâu đó. It lies embedded inside the cell membrane. What does it do? Nó dính cứng như vậy để làm gì? Nó giữ làm sao cho mấy cái phospholipid này nó không có di chuyển quá nhiều. Thì nó làm gì? Làm cái màng tế bào nó cứng hơn và làm cái màng tế bào nó vững chãi hơn, nó khó bị vỡ hơn. So it helps the cell membrane to be more rigid. Khó bể hơn, khó vỡ ra, khó vỡ bể. It's hard to break. Khó vỡ bể, more rigid. And stronger, và cái mạnh hơn đó. More rigid and stronger. What is cholesterol? Cholesterol is like this. Một vòng 6, 6 member ring, một vòng 6, xong qua bên phải, to the right, another 6 member ring, 6 carbon ring, going up, this way, another 6 member ring, một cái dòng 6 nữa, and going to the right, 5 member ring, dòng 5. Đây là cấu trúc có bằng steroid. This is called steroid structure. We did this one before, right? But for cholesterol, they have something like this, like chain and things like that, and OH groups and things like that. Nó cholesterol nó sẽ có thêm những cái giống như vậy. Cholesterol molecule, they have OH group and then carbon chain, something like that. Okay, let's continue. You will have something else too. Nó sẽ có một số cái mà nó vươn ra khỏi màng tế bào, nó gọi là những cái anten của tế bào để giúp tế bào nó cảm nhận môi trường bên ngoài. So we have something like this, lipoproteins.
Glyco bên đường là glucose. Sugar, glucose, sugar, or glucose, glycoproteins. Helps, the glycoproteins helps the cell to communicate. Nó có tương tác và nó giao tiếp nha. Help the cell to communicate or feel the surrounding environment. Cho nên là nếu như bây giờ chị Như quyết định muốn cho bé học lại luôn á, bởi vì là 2 năm ở Việt Nam mình How is it to communicate or feel the surrounding environment? Tại sao nó phải làm điều này? Các bạn không có nhìn được. Nó có nhìn được môi trường ngoài, nó biết được cái gì cả. Nó phải cảm nhận môi trường bên ngoài. Là cái cell cannot see, cannot smell like human. They have to be able to feel the environment with these glycoproteins. Sorry? Yeah, cilia is in UK yeah, but cilia it's bigger. Nó sẽ to hơn nhiều. It will be bigger than the glycoproteins, you know. Cái cilia nó còn giúp một nhiệm vụ khác, đó chính là nó dẫn truyền cái vật chất di truyền với hai con vi khuẩn. Cilia also helps the two bacteria to exchange genetic materials. You can also have other things too. Có thể có rất nhiều thứ khác nha. Okay, what else? We have phospholipids here, we already talked about it. Nói chung lúc nào là phải nói cái phospholipid trước nha. To talk about cell membrane, we need to talk about phospholipids before we talk about other things, okay? We also have something called you know what I'm drawing? Đó chính là bào quang cảm nhận. This is a receptor. So basically I'm drawing a receptor. And this is called substrate. Tác chất. Substrate. Tác chất. Okay. Tác chất nó sẽ đi vào cái khúc này của receptor. The substrate will go into this part of the receptors. Và nó sẽ có nhiều cái protein dính kèm nữa, nhiều nhiệm vụ khác, ví dụ G protein chẳng hạn, cyclic CAMP, cyclic AMP, for example. Have you heard about it? Yeah. So there will be other proteins attached to it. This is called receptors, okay? The receptors helps the cell to recognize substances. To recognize substances in or outside the cell, and then và nó giúp cho cái hệ thống mà giống như là để cell nó hồi đáp lại kiểu gì. And then helps
in cell signal, cell signaling, truyền tín hiệu. And they help in cell signaling and cell responses. Và nó giúp cho cái chuyện mà hồi đáp tế bào này. Hồi đáp đáp trả. So what does receptor do? Okay, so like for example, we have a substrate which is caffeine. Let's say caffeine substrate. Đây chúng ta có một cái tác chất là caffeine chẳng hạn. When it get into the receptor will feel accepted, and the receptor will change. Khi nó nhận được cái caffeine thì sao? Thì cái receptor nó sẽ thay đổi cấu trúc của nó, và nó dẫn đến cái protein liên quan đến nó sẽ gây ra một đống những cái chuỗi phản ứng hóa học gì đó, và nó dẫn đến cái tế bào nó sẽ thay đổi về hóa tính hóa học. So when caffeine get inside the cell membrane, get into the receptor will change, and it leads to the other protein attached to it changing, and then the cell will respond, mà thường là nó sẽ dẫn đến chuyện gì? Tỉnh táo, cho nên là nhớ hình như là caffeine is like I think cyclic AMP or G protein, I don't remember. Một trong hai đó, G protein hoặc là CAMP, một trong hai đó. Yeah, like I don't remember. Okay, anyway, you don't need to go that detail. Không cần phải đi một cách mà chính xác quá, một cách mà quá là sâu vậy. Okay, receptor, lipoprotein, channel, cholesterol. I think there's nothing else. Nghĩ không có gì khác đâu. I think there's nothing else to mention. What time is it? Okay, don't worry. We'll talk more about transport across the membrane. Chúng ta phải nói về cái phần transport, okay? Well, we'll do that. Transport across the membrane. Why is my pen like this? I need another pen. Okay. Thì còn cái gì nữa không? Got it. This is Japanese, you know. Well, they say that use good things from Germany or Japan, but don't work with them. I'm just joking. I'm just joking. They're so strict. It's actually too hard to work with those people because they're really strict. Khó tắm lắm luôn. Okay, so membrane transport. Perfect. Membrane transport. Okay, so as I tell you, fatty substances can get into the cell very easily. Cái chất mà nó béo nó có thể đi qua mà tế bào rất là dễ dàng luôn. But what about polar molecules? Vậy thì những cái polar molecules thì sao? So we have membrane transport. We have to talk about active and passive transport. Chủ động và bị động.
So active transport requires ATP to move substances against the concentration gradient. Nồng độ, cái sự chênh lệch nồng độ với hai bên là concentration gradient đó. Chênh lệch nồng độ giữa hai bên trong và ngoài tế bào. Okay. So the difference in concentration between inside and outside of the cell, okay? So if you want to move against this one, you have to use ATP. Bây giờ đương nhiên là bình thường là cái chỗ nào nhiều hơn nó sẽ chạy qua chỗ nào ít hơn, đúng không? Normally a place with a higher concentration will move the substances to the place with lower concentration. Okay? However, sometimes you need to do the opposite. Đôi khi chúng ta cần phải làm những cái điều ngược lại. So we need ATP to do that. Okay? Passive transport. Passive transport hay là gọi là di chuyển bị động á. Chủ động này bị động. So passive transport doesn't require substances move according to the concentration gradient. Thì đương nhiên là nó sẽ di chuyển dựa vào cái chênh lệch nồng độ với hai tế bào bên trong bên ngoài rồi. Okay? That's passive transport. Thật sự là nó như thế này. It's actually like this. There's classification, nó có sự phân định nữa. So we have facilitated diffusion. Nó gọi là sự mà thẩm thấu mà có sự giúp đỡ. So facilitated means you are helped somehow. You diffuse, thẩm thấu, có sự giúp đỡ. Facilitated diffusion includes active transport and passive transport. Okay. But other ones we have is simple diffusion. Nếu mà nó đơn thuần thì nó không có cái gì giúp đó. If it's simple diffusion, there's no channels. No channel, okay? You do not need channels. Nó có di chuyển một cách đơn thuần thôi, thông qua cái màng thôi. It's just simple diffusion, they just move freely. Move freely without help. Without the help of anything. Channels. Move freely without the help of channels, okay? Like for example, what? Ví dụ như những cái phân tử chất béo này, như thầy đã nói, nó phải di chuyển dễ dàng, không cần channel gì hết. Like for example, I said fatty substances
They can move freely without the help of any channels. They use simple diffusion, okay? Thì đương nhiên chỗ nào nhiều hơn nó sẽ di chuyển chỗ nào ít hơn thôi. So wherever there are more molecules, they will just move to the place with less molecules. Or you can say that high concentration moves to the place with lower concentration. But when we talk about facilitated diffusion, we need channels, okay? Khi mà nói về cái di chuyển, cái thẩm thấu mà nó có sự giúp đỡ thì chắc chắn là giúp đỡ từ đâu? Từ những cái channel. So we have active and passive transport. So let me just erase this thing quickly. Okay, let's say this. Now, so outside of the cell, there's always more sodium than inside the cell. Bên ngoài tế bào lúc nào cái lượng sodium Na cộng nó cũng nhiều hơn bên trong tế bào cả. So there's a lot of sodium outside of the cell. Na. Sodium outside the cell. Yes. So through an ion channel, we call sodium channel. Now add a sodium. Also through sodium channel, the sodium outside the cell will move into the cell, right? Nên là nhiều hơn, nó chảy cho nên là ít hơn thôi. So outside the cell there are more sodium, so inside the cell is lesser. So when you open this channel, khi mình mở cái kênh này ra, when it's open the channel, they will flow into the cell according to their concentration gradient, dựa vào cái nồng độ khác biệt. Okay. However, there are cases when you need to take them out. Từ từ em sẽ học đến cái phần đó. You will surely go to that part. So what now? What if I draw another channel? If I draw another channel, let's say potassium channel. Potassium, kali. If I draw potassium channel, inside the cell there are a lot more potassium. Bên trong tế bào lúc nào nó cũng sẽ có nhiều. Okay. Potassium. So when you open the channel, of course, this thing will move out, right? Đương nhiên rồi. But that is passive transport only. Anh chỉ nói là di chuyển bị động thôi nha. Tại vì đâu có dùng điện đâu như ATP đâu. However, there are cases that you need to do some other things. Nhưng mà đôi khi mình lại cần để mà di chuyển cái chiều ngược lại. We need something else. We need something called sodium potassium pump. Tại sao gọi là cái bơm? Tại sao gọi là cái bơm? Bơm thì cần điện. Why is it called a pump? Sodium potassium pump.
pumped heat and electricity. That electricity is ATP, right? So when you use ATP, they will pump the potassium back into the cell. Nó sẽ pump ngược lại, and then there will be sodium. And it will move this one out. Nó theo chiều ngược lại, right? You see, the pump will pump the ions against its concentration gradient because there are less sodium in there, but you still pump it out, right? Ít sodium bên trong nhưng vẫn muốn bơm nó ra. Mấy cái tên của mấy cái này á, toàn là những cái sau này mình sẽ cần học nha. These are things that you need to study later anyway. So this one requires ATP. So this transport is a passive transport. Okay? Of course là nó có facilitated diffusion. Of course that is facilitated diffusion because you need help of a pump or a channel, right? Okay, you understand it? Xảy ra cùng lúc. Tất cả những cái này nó có thể xảy ra cùng lúc hoặc là khác thời điểm. These things can happen at the same time or at a different time. Depends. Nó tùy nha. I'm just saying, okay? Cái pump này á, nếu mà em học cái vụ mà điện thế nghĩ đi tới hoạt bằng á, em sẽ học đến K cộng, Na cộng, xong rồi cái pump để mà nó bơm ngược lại. You will learn about cell, what's it called? Cell potential. Điện thế tế bào, cell potential. You will learn about it later, I think. Where is that? I think that's it. Yeah, that's membrane transport. Alright. So beside ions, we have other kind of channel, like for example, glucose channel. You know what it does transport? Of course, glucose. Đương nhiên nó sẽ vận chuyển glucose rồi. You have other kind of channels. Glucose channel, we have calcium chloride channel, Cl Ca2 cộng, something like that. And other substances as well. Any question? I think that's it for today. Okay, there goes the membrane. Okay, that's good enough, I guess. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.